nơi dòng sông Sài Gòn uốn quanh thành phố, nơi ánh bình minh rực rỡ soi xuống những tòa nhà đang vươn mình, nơi từng con đường, cây cầu, đại lộ đang khởi tạo diện mạo đô thị mới. Một vùng đất từng được ví như viên kim cương xanh giữa lòng thành phố, và hôm nay đang vươn mình trở thành tâm điểm phồn hoa mới của Nam Sài Gòn. Từ vùng ven sông lịch sử, hơn 3 thập kỷ kiến tạo và chuyển mình, Nam Sài Gòn đã vươn lên trở thành biểu tượng phồn vinh. Những đại lộ triệu đô trải dài, những cây cầu mở ra nhịp phát triển nối liền Đông, Tây, Nam, những trụ sở quốc tế sáng đèn sầm uất tạo nên bản hòa âm phồn hoa nơi miền đất phía Nam. Nam Sài Gòn không chỉ là cửa ngõ phát triển, mà là mạch sống thịnh vượng giao hòa cùng dòng chảy toàn cầu. Giữa những chuyển động không ngừng của đô thị, Villastar Premier Phú Thuận chọn cách đứng ở trung tâm, nơi hạ tầng chiến lược kết nối tương lai, nơi tọa độ trung tâm dẫn lối mọi hành trình, nơi mọi tiện nghi chỉ cách vài bước chân. Hai đại lộ chiến lược trải dài Nguyễn Văn Linh và đại lộ ven sông Đào Trĩ, và cây cầu huyết mạch liên kết đa cực phát triển. Cầu Phú Mỹ đã hiện hữu, cửa ngõ nối cực đông nam thành phố. Cầu Phú Mỹ 2 trong tương lai rút ngắn thời gian di chuyển tới Đồng Nai, sân bay Long Thành. Cầu Thủ Thiêm 4 theo quy hoạch tăng cường kết nối với lõi đô thị Thủ Thiêm. Và 4 hướng trọng yếu: trung tâm tài chính Thủ Thiêm, sân bay Long Thành, Phú Mỹ Hưng, Nhà Bè Cần Giờ. Từ Villastar Premier Phú Thuận, chỉ 10 phút để chạm nhịp sống quốc tế Phú Mỹ Hưng, Unilever, CJ. 15 phút kết nối phường Sài Gòn. 20 phút tới Thủ Đức Thủ Thiêm, trung tâm tài chính mới. 30 phút đến đô thị sinh thái ven biển Nhà Bè Cần Giờ. Và 45 phút đến sân bay Long Thành, cửa ngõ hàng không quốc tế Nam Sài Gòn. Đặc biệt, tuyến metro Bến Thành Cần Giờ dài hơn 54 km, tốc độ 350 km/h, tạo nên phương thức di chuyển khác biệt trong tương lai, giúp đẩy nhanh kết nối trung tâm thành phố với khu vực phía Nam. Một không gian sống hiện đại, quốc tế, trọn vẹn tiện nghi, giáo dục, y tế, thể thao, mua sắm, giải trí trong vài phút di chuyển. Mọi tuyến giao thương, mọi dòng chảy thịnh vượng đều hội tụ tại đây. Ở nơi dòng sông chảy qua không chỉ là giao thương, mà là nhịp sống, là thanh âm bình yên giữa lòng thành phố. Từ vị trí vàng giữa phồn hoa, Villastar Premier Phú Thuận mở ra một chương sống mới, nơi phố thị và sông xanh hòa nhịp, bình yên bên sông, phồn hoa trong phố, nơi con người tìm lại khoảng lặng của riêng mình giữa một thành phố không ngủ. Villastar Premier Phú Thuận by Văn Phú. Embrace High-end Living, khởi nguyên sống mới.